Mến chào tất cả quý vị và các bạn. Bản thân tôi từ rất lâu là một người có cái thói quen, đó là ghi chép lại những cái bài học, những triết lý cuộc sống và đặc biệt là những câu nói có ý nghĩa của những người thành đạt. Tôi xem đây như là một cái cách để học theo những cái tư tưởng của người đi trước để mà giúp ích cho cuộc sống của mình. Có thể nói là tôi ghi chép từ bất cứ đâu mà tôi đọc hay là tôi nghe được, bất cứ đâu, từ sách báo cho tới phim ảnh, rồi chương trình truyền hình và cả trên radio. Tôi ghi chép lại những lời dạy sâu sắc và thông tuệ từ những người thành đạt trong đủ mọi lĩnh vực của cuộc sống này, từ triết gia, rồi doanh nhân cho đến cả nghệ sĩ và kể cả huấn luyện viên hay là vận động viên thể thao. Cứ hay là tôi ghi lại hết. Dần dần đó các bạn, cái số lượng những cái lời dạy này á, nó tăng lên nhiều qua năm tháng và tôi lưu rất kỹ những cái lời dạy này vào trong cái máy tính của mình á. Bản thân tôi coi đây như là một cái gia tài về các bạn. Có những lúc á, tôi buồn quá trời buồn luôn. Thiệt, bế tắc phải gọi là đỉnh cao của bế tắc luôn á. Bế tắc quá sức bế tắc. Những cái lúc này nói thật, gần như chả ai có thể hiểu mình được, chả ai có thể chia sẻ được với mình được. Cô đơn lắm. Vậy mà cái gia tài, những cái lời dạy này đó các bạn, lại chia sẻ được với tôi rất là nhiều lần. Tôi nói thiệt, đôi khi chỉ cần đọc trúng một cái câu nào đó mà nó khớp với cái hoàn cảnh của mình, thì giống như là mình được tham khảo cái cách suy nghĩ cũng như là cái cách mà những cái người tài năng á, vượt qua cái hoàn cảnh đó. Chỉ vậy thôi á, đơn giản vậy thôi á, mà mình cảm giác giống như là được tiếp thêm sức mạnh và hóa giải được rất nhiều cái bế tắc trong cuộc sống của tôi. Và từ tận trái tim của tôi cầu chúc tất cả các bạn cũng sẽ có được cái cảm giác đó sau khi mà nghe xong cái clip này. Ở trong cái video này á, tôi chọn lọc ra 50 lời dạy cũng như là câu nói ý nghĩa mà tôi rất là tâm đắc để mà chia sẻ với tất cả các bạn. Thật sự tôi nghĩ đơn giản lắm các bạn. Cuối một ngày vất vả trước khi đi ngủ, thật sự tôi nghĩ là không còn gì mà hạnh phúc hơn đối với tôi khi mà để những cái lời dạy quý giá mà mình yêu mến, để những cái lời dạy này thì thầm bên tai, rồi cho mình sự thông thái và thậm chí là đưa mình vào giấc ngủ. Tôi nghĩ cái cảm giác đó nó tuyệt vời lắm. Và tôi thú thật với tất cả các bạn, tôi làm cái video này á, không chỉ là dành cho khán thính giả của tôi, mà tôi còn làm cho chính mình nữa. Tôi thực sự rất muốn nghe những cái lời dạy, những cái lời mà mình tâm đắc nhất mỗi ngày trước khi đi ngủ và sau khi thức dậy. Đó là một trong những lý do rất quan trọng để ra đời cái video này. Chắc chắn bản thân tôi sẽ là một trong những người nghe đi nghe lại cái video này nhiều nhất. Vì tận trong trái tim của tôi, đây thực sự là những điều tôi tâm đắc và yêu mến. Ở ngay bên dưới cái video này đó các bạn sẽ thấy có hai cái nút là nút lưu lại và nút tải về để nghe khi không có mạng. Các bạn nhớ tải về để mà có thể dễ dàng hơn trong cái việc tìm và nghe cái video này trong những lần sau các bạn ha. Tôi hy vọng và rất mong tất cả các bạn sẽ thu lại nhiều sự thông thái, nhiều sức mạnh, nhiều niềm tin và cả những niềm vui, những động lực to lớn sau khi mà nghe xong 50 cái lời dạy ý nghĩa này. Rồi, tâm tình tới đây là đủ rồi. Ngay bây giờ xin mời tất cả quý vị và các bạn cùng thưởng thức các bạn nha. Một, sống mà không thất bại là điều bất khả thi, trừ khi bạn sống một cách quá thận trọng như thể bạn chưa từng sống. Mà nếu như thế, bạn đã thất bại sẵn rồi. J.K. Rowling. 2. Ai đó làm bạn tổn thương, thực chất đã khiến bạn đau 2 lần. Lần 1 là chính bản thân vết thương đó, và lần 2 là khi bạn dành thời gian để nghĩ về nó sau đó. Nếu bạn học cách cho qua nỗi đau thứ nhất, thì ít nhất là bạn có thể sẽ tránh được nỗi đau thứ 2. Paul Graham. 3. Khi người ta trẻ, người ta nghĩ có thể dễ dàng từ bỏ một mối tình, vì người ta nghĩ rằng những hạnh phúc, những điều mới mẻ nhất sẽ đến trong tương lai. Cũng có thể, nhưng người ta đâu biết rằng những gì ta mong muốn và cần nhất chỉ đến một lần trong đời. Trịnh Công Sơn. 4. Đừng bao giờ học để thành công. Hãy học vì sự ưu tú cho bản thân mình. Đừng chạy theo thành công, hãy theo đuổi sự ưu tú. Khi đó, thành công sẽ theo đuổi bạn. Trích từ phim Ba Chàng Ngốc.
5. Ồ, tôi thất bại tới thất bại lui hoài trong đời, và đó là lý do tại sao tôi thành công. Michael Jordan. 6. Lập ra doanh nghiệp riêng của mình, tức là phải làm việc 80 giờ một tuần để khỏi phải làm việc 40 giờ một tuần cho người khác. Đây là câu nói của Ramona E.F. 7. Bất cứ hành động nào còn hàm ý một điều kiện thì nó chưa phải là hành động yêu thương mà chỉ là sự đổi chác. Nguyên Phong phóng tác. 8. Bạn tiến xa tới đâu trong đời phụ thuộc vào việc bạn nhẹ nhàng với người trẻ, cảm thông với người già, đồng cảm với người đang tranh đấu và khoan dung với kẻ yếu và kẻ mạnh. Bởi vì một ngày nào đó trong đời, bạn sẽ thấy mình đã từng trải qua tất cả những khoảnh khắc ấy. George Washington. 9. Tôi nghĩ bụng, đã gọi là hy vọng thì không thể nói đâu là thực, đâu là hư. Cũng giống như những con đường đi trên mặt đất. Kỳ thực trên mặt đất vốn làm gì có đường, người ta đi mãi thì thành đường thôi. Lỗ Tấn. 10. Nhìn thấy người hiền năng thì nên suy nghĩ học tập họ để có thể trở nên hiền năng như họ. Nhìn thấy người không hiền năng thì nên tự xem xét lại bản thân mình có khuyết điểm lầm lỗi giống họ không, từ đó mà sửa đổi, trừ bỏ. Khổng Tử. 11. Đừng bao giờ để một ai đó nói rằng bạn không thể làm điều đó, thậm chí là tôi. Được chứ, giấc mơ của bạn, bạn phải bảo vệ nó. Họ không làm được, họ sẽ nói rằng bạn cũng không thể làm được. Nếu bạn muốn làm điều gì đó, hãy đi mà đạt lấy nó. Chấm hết. Chris Gardner, trích từ bộ phim Mưu cầu hạnh phúc. 12. Nếu bạn không thường xuyên cảm thấy sự không chắc chắn, bạn không phải là một doanh nhân. Drago Rower. Đây là một cái câu mà tôi rất là yêu thích và rất là tâm đắc. Tôi biết cái câu này lần đầu tiên vào năm 2013 và đến tận bây giờ, đây vẫn là một trong những câu mà tôi xem lại nhiều nhất, tôi đọc lại nhiều nhất, tôi ngẫm lại nhiều nhất. Chính xác là như vậy các bạn. Đã xác định đi theo một cái con đường, một cái hoài bão thì lúc nào nó cũng sẽ có sự mông lung hết. Những cái người mà họ chưa dấn thân á, họ cứ nghĩ là mình nhào vô một cái gì đó là nó sẽ êm đềm, nó giống như một đường ray tàu lửa vậy đó. Có sẵn cái đường ray cứ chạy từ đầu A tới đầu B chắc cú, càng giỏi càng chắc cú, nhưng mà không phải. Không bao giờ có sự chắc cú hết các bạn. Cái hình tượng nó giống như một con thuyền nhiều hơn. Bạn không biết là ngày mai nó có sóng dữ, nó có cái chệch choạc gì hay không. Mà nhiều khi nó toàn tới cái lúc mà bất ngờ không à. Không bao giờ có sự chắc chắn. Chỉ có bản lĩnh, chỉ có sự chú ý, chỉ có sự tập trung, sự nỗ lực á, mới giúp mình chèo lái được trước những cái giông bão của cuộc đời. Nên là hãy làm quen với sự không chắc cú, hãy làm quen với sự mơ hồ và hãy làm quen với cái việc nỗ lực để biến từ cái chệch choạc, cái mơ hồ trở thành một cái gì đó rõ ràng hơn và tiến về phía trước. Và một lần nữa các bạn nhớ nha, nếu mà các bạn không thường xuyên cảm thấy không chắc chắn thì có lẽ là các bạn không phải là doanh nhân đâu. Thật sự á. 13. Bóng tối không thể xua đi bóng tối. Chỉ có ánh sáng mới làm được điều ấy. Hận thù không thể xua đuổi đi hận thù. Chỉ có yêu thương mới có thể làm được điều ấy. Martin Luther King. 14. Dù rằng không ai có thể quay lại và tạo dựng một khởi đầu mới, nhưng bất cứ ai cũng có thể bắt đầu từ bây giờ và có một kết thúc mới. Karl Barth. 15. Đôi khi bạn yêu mến một ai đó đơn giản chỉ vì người đó thật lòng yêu mến bạn. Tâm hồn chúng ta được sinh ra là để chờ đáp lại niềm yêu mến đến từ một tâm hồn khác. Nó giống như chiếc ống sáo sẵn sàng reo lên khi ngọn gió mùa hè thổi qua. Nguyễn Nhật Ánh, trích từ tác phẩm Tôi là Bê Tô. 16. Thành công không được xây dựng từ thành công, càng không phải đại thành công, mà đại thành công có được chính từ thất bại, thất vọng
và thậm chí là thảm họa. Sumner Reston. 17. Những người giỏi không sinh ra là đã xuất chúng sẵn, mà họ lớn lên một cách xuất chúng. Trích từ phim Bố Già. Thưa quý vị và các bạn, đây một lần nữa là một câu nói mà nó thấm tới tận tim gan tủy của tôi luôn. Thật sự. Và các bạn ngẫm nghĩ mà xem. Hầu hết tất cả chúng ta đều sinh ra ở cái vị trí có thể gọi là sàn sàn nhau. Tôi hiểu có những người sinh ra là đã may mắn hơn người khác. Họ sinh ra ở vạch đích, chúng ta biết điều đó chứ. Nhưng các bạn công bằng mà xem, cái số lượng đó đâu có nhiều đâu. Đại đa số tất cả chúng ta đều sinh ra ở một cái hoàn cảnh nó trung trung, nó bình bình. Và chúng ta thành công hay không, chúng ta hơn người hay không, nó phụ thuộc rất nhiều vào cái sự cố gắng, cái sự ý thức, cái sự để ý, cái sự nỗ lực. Tất cả những điều đó cộng hưởng lại, nó tạo nên một thành tựu của chúng ta ở tuổi trưởng thành. Đúng không các bạn? Thành ra, dù thế nào đi chăng nữa, cái cách chúng ta sống, cái cách chúng ta nỗ lực, nó sẽ quyết định lớn lắm luôn á, tới cái thành tựu và cái vận mệnh của mình. Và một lần nữa, cái câu này nó quá tâm đắc đi, nên tôi xin phép các bạn được đọc lại một lần nữa nha. Những người giỏi không sinh ra là đã xuất chúng sẵn, mà họ lớn lên một cách xuất chúng. 18. Hạnh phúc là lựa chọn chứ không phải an bài. Tình yêu là thứ cần nỗ lực chứ không phải cứ thế diễn ra. Mark Manson. 19. Những người không biết mình đang đi trong bóng tối sẽ không bao giờ tìm thấy ánh sáng. Lý Tiểu Long. 20. Con ngỗng tuyết không cần tắm để khiến chúng có bộ lông trắng. Bạn cũng không cần làm gì ngoài việc là chính mình. Lão Tử. 21. Việc học chính quy giúp bạn kiếm sống. Việc tự học giúp bạn giàu có. Jim Rohn. 22. Nếu hành động của con bạn khiến bạn không ưa chúng, hãy tưởng tượng chúng sẽ ảnh hưởng đến người khác ra sao. Những người ít yêu thương chúng hơn bạn, họ sẽ trừng phạt chúng rất tàn nhẫn. Đừng để điều đó xảy ra. Jordan Peterson. 23. Một người đau chân có lúc nào quên được cái chân đau của mình để nghĩ đến một cái gì khác đâu. Khi người ta khổ quá thì người ta chẳng còn nghĩ gì đến ai được nữa. Cái bản tính tốt của người ta bị những nỗi lo lắng, buồn đau, ích kỷ che lấp mất. Nam Cao. Trích từ tác phẩm Lão Hạt. 24. Cuộc đời như một cuộc tung hứng. Tung 2 thứ thì ổn thôi, nhưng tung 10 thứ thì là vấn đề lớn. Hãy biết chọn lọc. Brandon Burchard. 25. Chúng ta sinh ra để sống, chứ không phải để chuẩn bị sống. Boris Pasternak. 26. Điều tôi sợ nhất là tính tự mãn. Khi mọi thứ trở nên tốt hơn, mọi người có xu hướng muốn làm ít hơn mà hưởng nhiều hơn. Lý Quang Diệu. 27. Mua một doanh nghiệp tuyệt vời với giá chấp nhận được còn hơn là mua một doanh nghiệp chấp nhận được với giá tuyệt vời. Charlie Munger. 28. Ngươi phải chạy hết sức để đứng im một chỗ. Nữ hoàng đỏ. Trích từ phim Alice ở xứ sở thần tiên. Đây cũng là một cái điều mà tôi lưu tâm rất là nhiều. Làm thế nào để có thể đứng vững mãi ở một cái vị trí tốt, để có thể bất biến ở một cái vị trí mà nhiều người ao ước? Câu trả lời rất đơn giản. Phải nỗ lực hết sức. Chỉ có nỗ lực hết sức mới giúp chúng ta giữ được những thành quả của mình. Một khi bạn lơi là, mọi thứ sẽ tuột dần. Nó giống như là các bạn đi tập tạ vậy. Tập thể hình á, bạn không nỗ lực, cố gắng tập liên tục, một lúc nào đó cơ của bạn sẽ bị nhão. Thành công cũng như vậy. Để bạn ngồi yên ở vị trí ngon nhất, ổn nhất, bạn phải chạy hết sức, bạn phải nỗ lực hết sức. Đó là một cái chân lý rất hay từ một cái bộ phim dành cho trẻ con, là bộ phim Alice ở xứ sở thần tiên. 29. Tôi cũng phải chấp nhận hy sinh tất cả những gì thuộc về tuổi trẻ. Nếu nửa làm nửa chơi, hoặc vướng bận chuyện yêu,
sẽ không đạt được thành quả. Đây là câu nói của ca sĩ Đan Trường. Sở dĩ tôi đưa cái câu này vào trong chương trình này vì tôi muốn tất cả mọi người có cái hiểu đúng về thành công. Tôi muốn tất cả mọi người hiểu rằng thành công không bao giờ đơn giản. Thành công là nỗ lực, thành công là hy sinh, thành công là vất vả. Nên hãy chọn một sự thành công mà các bạn thực sự muốn. Tôi muốn tất cả các bạn hiểu rằng thành công lớn nó sẽ đòi hỏi sự trả giá rất lớn. Các bạn cần ý thức được điều đó. Tôi cho rằng mọi sự vỡ mộng lớn nhất trong sự nghiệp, trong cuộc sống của hầu hết mọi người, nó xuất phát từ cái việc bạn không đánh giá đúng cái giá phải trả để đạt được thành công. Và các bạn đã có thể thấy, nói như ca sĩ Đan Trường, tôi phải chấp nhận hy sinh tất cả những gì thuộc về tuổi trẻ. Muốn đi chơi cũng không được, muốn yêu đương bình thường cũng không được, muốn ngồi nhậu ăn vặt vỉa hè với bạn bè cũng không được. Đó là cái giá của một siêu sao đó các bạn. Là cái giá để trở thành một tượng đài. 30. Bạn sẽ hoàn tất bất cứ điều gì trong đời nếu bạn không màng ai sẽ ngợi khen. Harry Truman. 31. Khi ta nhớ về quá khứ thì nó thường là tươi đẹp, và đôi khi nó đẹp do chúng ta huyễn hoặc nó lên. Thực tế thì ngược lại, quá khứ thường tệ hại hơn bây giờ. Hans Rosling. 32. Yêu một người không phải vì người đó hoàn hảo, mà là khi dù biết họ không hoàn hảo, bạn vẫn yêu họ. Jodie Picoult. 33. Bi ai lớn nhất của đời người là chết vì tâm tưởng, còn cái chết về thể xác chỉ xếp sau. Trang Tử. 34. Một số mảng đầu tư sẽ sinh lời, một số thì không. Điều quan trọng là chúng ta có bài học. Jeff Bezos. Đây là câu nói của ông chủ công ty Amazon về tầm quan trọng của việc nhìn nhận những thất bại và học điều gì đó liên quan tới thất bại để hướng tới tương lai. 35. Bản chất con người là yếu đuối. Chúng ta không có khả năng phấn đấu cho một mục đích quá xa, quá lớn. Chúng ta chỉ có thể tâm niệm và hướng tới mục tiêu đó, nhưng cái thân thì không có khả năng. Con người cần có những mục tiêu ngắn hạn. Giáo sư Ngô Bảo Châu. 36. Hãy yêu lấy sách, vì chắc chắn trong đời bạn sẽ gặp một cuốn sách hợp với bạn, như thể dành cho bạn, thay đổi cuộc đời bạn mãi mãi. Điều thú vị là bạn sẽ chẳng bao giờ biết cuốn sách đó là cuốn sách nào. Vì vậy, hãy kiên trì đọc sách, rồi bạn sẽ tìm ra được cuốn sách tuyệt vời đó. Robin Sharma. 37. Trong cự ly dài thì đối thủ duy nhất là chính mình. Mình phải thắng mình trước, chứ không phải là thắng những thứ bên ngoài. Haruki Murakami. 38. Người ta có thể lấy đi tất cả trừ một thứ, một quyền tự do cuối cùng của con người. Đó là lựa chọn thái độ trước những hoàn cảnh ập đến, lựa chọn một lối đi. Viktor Frankl. 39. Mục đích tối thượng là dùng ít hơn những gì mình có và cam kết không xài tới những đồng tiền cuối cùng. Suze Orman. Các bạn biết là bà Suze Orman là một trong những chuyên gia hàng đầu thế giới về tài chính cá nhân. Và tôi đưa cái câu của bà Suze vào cái chương trình này là để các bạn có thể nhớ một cái quy tắc có thể đổi đời các bạn về mặt tiền bạc. Các bạn cứ nghĩ là tài chính là phải cao xa cao siêu, đúng không? Thực ra các bạn, trước khi các bạn đi tới những khái niệm, những cái khó khăn cao siêu trong lĩnh vực tài chính thì các bạn cần nắm được những cái điều cốt yếu, căn bản và đơn giản như thế này. Để mà không bao giờ gặp rắc rối về tài chính các bạn ráng nhớ nha, luôn phải dùng ít hơn những gì mình có và cam kết không xài tới những đồng tiền cuối cùng. Đó chính là cái quy tắc số 1 trong quản lý tài chính cá nhân. Nếu các bạn tuân theo tuyệt đối cái quy tắc này, đời các bạn sẽ không bao giờ rơi vào bất kỳ một cái vũng lầy nào liên quan tới tiền bạc. 40. Khán giả từng lo lắng khi kỳ nữ Kim Cương không còn đứng trên sân khấu. Ai sẽ thay bà tỏa sáng? Đến nay, mọi người đã có đáp án.
ai cũng có thể thay thế. Nghệ sĩ ưu tú Thành Lộc. Thời của nghệ sĩ ưu tú Thành Lộc còn trẻ đó các bạn, thì nghệ sĩ Kim Cương là một trong những siêu sao. Bà thành công tới mức mà khi mà bà ở cái tuổi có thể gọi là xế chiều của nghề nghiệp á, thì mọi người lo lắng, mọi người tiếc một ngôi sao lớn như thế này chừng nào mới có người thay thế, vì bà quá giỏi, bà quá chói sáng. Thời điểm đó người ta nghi ngờ là liệu tương lai còn ai có thể làm tốt hơn hay không. Kết quả là sau thời gian, không chỉ có một mà còn rất nhiều ngôi sao mới nổi lên, cực kỳ xuất sắc và hoàn toàn có thể thay thế những ngôi sao trước đó. Tre già măng mọc luôn luôn đúng. Vì vậy, một trong những nguyên lý bất biến của cuộc đời đó là không có điều gì không thể thay đổi. Thay đổi là tất yếu, ai cũng có thể thay thế. 41. Người có giáo dục là nhiều hơn việc có tri thức và kỹ năng. Theo định nghĩa, giáo dục là quá trình khơi gợi tiềm năng của một người, làm nảy sinh trong anh ta hay cô ta hiểu biết về tiềm năng của mình, tức là biết bản thân họ, và căn cứ trên điều đó mà hành động một cách có trách nhiệm. Điều đó nghĩa là họ chịu trách nhiệm cho bất cứ cái gì họ làm với gia đình, xã hội và đất nước của họ. Người có giáo dục là người biết và hành động tương ứng với sự biết đó. Giáo sư John Vũ. 42. Cách để bắt đầu đó là dừng việc nói lại và hãy bắt đầu làm. Walt Disney. 43. Đẹp là thoải mái với những gì thuộc về bạn. Đẹp là biết và chấp nhận con người của chính bạn. Ellen DeGeneres. 44. Chi phí phải trả cho sự sai lầm ít hơn so với việc không làm gì cả. Seth Godin. Đây là cái câu mà có lẽ chúng ta sẽ nghe lại một lần nữa các bạn nha. Nếu các bạn muốn làm một điều gì đó nhưng các bạn không làm thì đó luôn luôn là thất bại lớn nhất. Và chuyên gia marketing hàng đầu thế giới, đó là ông Seth Godin, đã đúc kết lại thành một cái câu mà nó xứng đáng nằm trên bất kỳ một cái màn hình nền điện thoại nào của tất cả chúng ta. Chi phí phải trả cho sự sai lầm là ít hơn so với việc không làm gì cả. 45. Đường đến địa ngục được lát bằng thiện tâm. Cách ngôn: nếu chúng ta có ý định tốt nhưng thiếu hành động, chỉ biết trì hoãn, lười biếng, thì rồi cái đích cuối cùng của chúng ta cũng sẽ chỉ là địa ngục mà thôi. Mọi ý định tốt là vô nghĩa trừ khi nó được thực hiện. Hãy nhớ, đường đến địa ngục được lát bằng những thiện tâm. 46. Không chỉ trong bóng đá mà còn trong cả cuộc sống, bạn sẽ cảm thấy rất thoải mái khi được khen là làm tốt lắm. Đó là từ ngữ tuyệt vời nhất được phát minh. Sir Alex Ferguson. Sự động viên thực sự rất quan trọng trong cuộc sống các bạn ạ. 47. Khi đã hứa một điều thì tôi sẽ làm. Hôm nay làm, mai chết đi, tôi vẫn sẽ làm. Nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh. 48. Cách duy nhất để làm tốt một việc là hãy yêu công việc bạn làm. Nếu bạn chưa tìm thấy nó, hãy cứ tiếp tục tìm kiếm, đừng dừng lại. Steve Jobs. Hãy nhớ nha, nếu bạn chưa tìm thấy công việc mà bạn thích, hãy vững tâm tìm nó, đừng dừng lại. 49. Sẽ thật buồn nếu một ngày bạn cho rằng mình chẳng có gì để phấn đấu và tiến bộ. Lionel Messi. Messi là một trong những cầu thủ xuất sắc nhất mọi thời đại. Anh được gọi là thiên tài và hàng triệu người trên thế giới, thậm chí là hàng tỷ người dõi theo anh, dõi theo những bước chạy, dõi theo những trận đấu và cả dõi theo quan điểm sống của con người này. Và nếu các bạn tinh ý, các bạn nghe cái câu phát biểu này, các bạn sẽ thấy cái điều mà cầu thủ này rất trân trọng trong nghề nghiệp của mình, đó là những thử thách. Những thử thách để chúng ta có thể phấn đấu, để chúng ta có thể tiến bộ và để chúng ta có thể cảm thấy mình còn ý nghĩa trên đời này. Giá trị của bạn được xác định dựa vào những gì mà bạn giải quyết, dựa vào những gì bạn làm được cho thế giới, dựa vào những thử thách mà bạn vượt qua. Có rất nhiều người trong các bạn rất sợ thử thách, nhưng mà các bạn tin tôi đi,
Cuộc sống của các bạn nếu không có nhiều thử thách để các bạn vượt qua thì nó sẽ nhàm chán lắm, nó sẽ tầm thường lắm và nó cũng sẽ dằn vặt nhiều lắm các bạn. Nên hãy nhớ nha, sẽ thật buồn nếu một ngày bạn cho rằng mình chẳng có gì để phấn đấu và tiến bộ. 50. Với tôi, khi đã xác định lập gia đình thì mình cũng như bao người phụ nữ khác. Tôi chưa bao giờ đặt tâm thế mình là một người nghệ sĩ khi làm vợ, làm mẹ. Ở ngoài, có thể Lệ Thủy nổi tiếng đình đám, nhưng khi bước vào thềm nhà thì tôi bỏ hết những điều đó sau gót chân. Tôi nghĩ vợ chồng trong cuộc hôn nhân như một tổ chim. Trong đó, người vợ phải biết vun vén, có trách nhiệm chăm lo gia đình thì cái tổ ấm ấy mới được lâu dài. Nghệ sĩ ưu tú Lệ Thủy. Câu chốt lại chương trình ngày hôm nay là từ một huyền thoại khác của nghệ thuật cải lương Việt Nam. Và kể cả bạn có yêu thích bộ môn nghệ thuật này hay không, thì triết lý của nghệ sĩ ưu tú Lệ Thủy vẫn là điều gì đó rất sâu sắc để chúng ta có thể học mỗi ngày. Bạn có thể làm giám đốc, bạn có thể là một người mà cả triệu người ngưỡng mộ, bạn có thể là ai đó ở ngoài kia. Nhưng hãy nhớ, một khi bạn bước chân vào ngôi nhà của mình, đặt cái bước chân đầu tiên vào, đừng bao giờ quên vai trò của bạn bắt đầu thay đổi. Bạn không còn là một ngôi sao nữa. Hãy gỡ cái lớp áo đó ra đi. Hãy là một người vợ, một người chồng, một người con, một người chân thành trong gia đình đó. Và đó chính là công thức của một gia đình hạnh phúc. Đừng lẫn lộn giữa vai trò xã hội và vai trò trong tổ ấm. Trân trọng cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe trọn vẹn chương trình ngày hôm nay. Hãy comment cho chúng tôi biết nếu các bạn muốn chúng tôi làm thêm những nội dung tương tự như thế này. Chúng tôi chúc các bạn sức khỏe, thành công và nhiều bình an. Xin trân trọng cảm ơn một lần nữa và xin chào.